Chú sò làm sao mà cứ nhăn nhó như chó ăn gừng thế? Tiền không có, cuộc sống lại nhiều khốn khó nên em mới nhăn nhó bác à. Nghĩ ngợi làm gì nhiều cho mệt, cứ thoải mái lên mà sống. Không lo không được bác ơi, giờ mấy cái tàu há mồm, lo ăn lo mặc cũng đủ mệt. Trời sinh voi trời sinh cỏ lo gì, đông con đông cháu mai này tuổi già mới sướng. Sướng chả thấy đâu mà đổ bù tóc rối đây. Ai à ơi, ơi à, con ơi con ngủ cho ngoan hay ăn trọng lớn để đi mà vác than kiếm mà tiền. Ai à ơi, ai à ơi. Bé bé cái mồm thôi, suốt ngày oai oái cả, đau hết cả đầu. Đẻ cho lắm vào. Đẻ cho lắm vào. Thế tại thằng nào con nào mà tôi đang vòng eo 56 kẻ đón người đưa, giờ con bồng con bế bụng lại ấy ra như bát giới thế này hả? Chả tại ai hết. Anh ăn nói vô trách nhiệm nó vừa phải thôi. Thế anh không động vào thì tôi thụ thai bằng không khí à? Mà xem vay mượn ở đâu, đóng học phí cho con đi, nợ thầy cô mấy tháng rồi đấy. Tiền đâu mà đông, ăn còn không xong lại còn học với hành. Không chăm lo được cho chúng nó hẳn hoi thì đẻ ra làm cái gì? Ai đẻ, ai đẻ? Cô đẻ chứ tôi à? Thế không có cái thằng bỏ mẹ nào nó động vào tôi thì tôi đẻ bằng mắt à? Cô ăn nói cho hẳn hoi. Tôi nói không đúng à? Lá tre trong gầm giường còn chưa khô, đã đòi, đã hỏi, đã vồ người ta, giờ đẻ lắm lại còn kêu ca. Thôi thôi, om sòm làm gì hàng xóm người ta cười cho. Mẹ đã bảo chúng mày rồi, đẻ một hai đứa để nuôi dạy cho tốt. Phọt làm gì ra lắm thế, giờ lại cắn nhá nhau. Tại anh hết đấy. Tại cô ấy. Tại anh. Tại cô. Tại anh ấy. Chúng mày im hết mồm đi, nhức đầu quá. Đẻ con ra là phải có trách nhiệm nuôi dưỡng hẳn hoi, đừng để chúng nó thiệt thòi với ai. Vậy nên chỉ đẻ một đứa hoặc là hai. Giờ lỡ phọt ra cả một đội tuyển rồi mẹ ạ. Lỡ thì cũng đã lỡ rồi, cãi nhau chỉ làm thêm đau. Trời chẳng cho mình cái lộc giàu sang phú quý, cho mình mấy đứa có lỡ thì cố gắng nuôi dạy cho tốt.